thì chúng nói chúng ta có một công ty mới để cùng công ty với lớp chúng ta cùng mong các em á thì để chúng ta bàn và làm cái bạn chưa. Một chút thôi để tôi nhớ mai xa rồi
sẽ nhớ nhau thật nhiều. Tạm biệt, tạm biệt. Lúc ta đi với nhau khi tan trường. Tạm biệt rồi, tạm biệt. Mới là người bạn thân nhé. Tạm biệt, tạm biệt. Xa rồi bạn đừng quên tôi. Xin chào, tạm biệt rồi, tạm biệt. Tạm biệt nhé nơi này, bye bye. Khi về rộn ràng khắp sân trường. Là hè đến mang theo nỗi buồn hàng ghế đá. Bạn với tôi, mỗi người mỗi phương trời. Dù buồn trong tim nhưng tôi gắng không khóc. Giá như thời gian có thể như ban đầu, để lại thấy bối rối ngập ngừng. Khi lần đầu tiên chưa quen, ngại ngùng trao cho nhau lá thư làm quen biết tên. Nhưng tiếng gọi mày tao thân thiết từ thuở nào. Nhớ đến những phút giây mình cùng ngồi trò chuyện nơi đây. Ta rong chơi vui đùa theo tháng ngày. Có những lúc ghét nhau rồi hôm sau lại chợt quên mau. Giờ ra chơi vẫn sáng lớp bên ta cùng đá cầu. Vui này thôi ai biết bay sao nhỉ? Anh ơi hè về rồi, em ơi hè về. Đông quá lâu rồi anh em đặt chén rượu xuống cho bớt lè nhè. Anh cười bộ con lê, em tháo khăn quàng cổ. Anh tạm rời bàn làm việc cùng em xuống phố đón mùa phượng nở. Em ơi lên xe mình đi thôi, đời mình khi trễ lúc vội. Bao lâu rồi ta không nghỉ ngơi, để thân thể réo hụt hơi. Tuổi trẻ có được bao nhiêu nào, chớp mắt đã 30 rồi. Lần cuối mình ngồi với nhau từ khi nào mà vẫn phải chờ đợi.